Hello, xin chào mọi người, mình là Nhi. Hôm nay là một chủ đề về thiên nhiên và cây cối thông qua những món đồ thủ công từ dừa. Thiên nhiên là một món quà vô giá đối với sự sống của chúng ta, về sự nuôi dưỡng, chữa lành. Chúng ta đến với thiên nhiên và cảm nhận được sự kết nối yên bình giữa chúng ta với thiên nhiên. Và hôm nay chúng ta nhìn ngắm nó với một góc độ gần gũi với chúng ta nhất, đó là thông qua sự sống của một cái cây. Và qua đó chúng ta cảm nhận được sự tuyệt vời nhiệm màu mà thiên nhiên mang lại. Bạn biết không, nếu chúng ta được lớn lên trong cái sự nuôi dưỡng của một người cha và một người mẹ, thì đối với cây cối nó cũng vậy, nó được lớn lên trong sự nuôi dưỡng của hai nguồn năng lượng chính, một là mặt trời và hai là mặt trăng. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về mặt trời, một nguồn năng lượng mạnh mẽ, nó giống như là một nguồn năng lượng của người cha, đúng không? Mạnh mẽ, định hướng và đầy ý chí sinh tồn. Mặt trời giúp cho cây tổng hợp ánh sáng và cây chuyển hóa nguồn ánh sáng mặt trời thành chất nuôi dưỡng, mang lại sự sống, sự phát triển và sự xanh tươi cho một cái cây. Giống như chúng ta được nuôi dưỡng với nguồn ánh sáng mặt trời, cây lớn lên thấm nguồn ánh sáng mạnh mẽ này. Chúng ta và cây đều mang trong mình sự ấm áp, tươi trẻ, sự căng tràn nhựa sống và cũng đầy ý thức sinh tồn. Ở những vùng đất khô cằn nhất vẫn có cây cối mọc lên. Điều này rất hay, đúng không? Giống như chúng ta trong mọi tình cảnh dù nghiệt ngã nhất, chúng ta vẫn nuôi một ý chí vươn lên, một ý niệm sinh tồn mạnh mẽ nhất. Nó giống như là sự sống của một cái cây có khả năng làm nứt một tảng đá vậy. Và cuối cùng, cây mang một thông điệp về lời chúc phúc của mặt trời, về một sức sống mãnh liệt, và nó lại mang nguồn ánh sáng đó chuyển hóa thành những giá trị nuôi dưỡng cho quả đất này. Kế đến là một nguồn năng lượng dịu dàng chạm đến mọi xúc cảm mềm mại nhất bên trong mỗi chúng ta. Bạn biết không, một cái cây cũng mang trong nó sự nhạy cảm tinh tế vào các chu kỳ trăng, giống như cây xanh phát triển tốt nhất vào thời điểm trăng tròn và trăng khuyết, hoặc là nó cũng ảnh hưởng đến sự nảy mầm của một số loài hoa. Tuy nhiên thì có một thông điệp của mặt trăng đối với cây cối mình cảm thấy rất hay, đó chính là thông điệp về sự nghỉ ngơi, sự tạm ngừng hoạt động và thư giãn. Chúng ta biết rằng khi đêm đến, cây sẽ ngừng quang hợp, mặc dù nó vẫn diễn ra một số quá trình hô hấp, và chỉ là để sản sinh ra những nguồn năng lượng cần thiết cho hoạt động sống của cây. Nhưng nó thật sự đã làm rất tốt nguyên tắc về nghỉ ngơi, đúng không? Trong khi đó chúng ta thật sự nghỉ ngơi nhưng không phải là nghỉ ngơi. Cơ thể, tâm trí, khối óc của chúng ta không hoàn toàn được thư giãn. Và mặt trăng một lần nữa biểu thị thông điệp của nó qua sự sống của một cái cây, rằng chúng ta hãy luôn cân bằng giữa hoạt động và nghỉ ngơi. Hãy thư giãn để nuôi dưỡng chính mình, trước khi tiếp tục tạo ra những giá trị để nuôi dưỡng cho những người khác và quả đất này. Cuối cùng, cây mang lời chúc phúc của mặt trăng về sự cân bằng năng lượng, về tình yêu thương và sự phục hồi cho tất cả chúng ta. Kế đến là một yếu tố quan trọng khác, đó là đất. Đó là nơi mà cây có thể tin tưởng để bám rễ, và đất giúp cho cây đứng vững. Nó mang đến nguồn dinh dưỡng tuyệt vời cho cây, và ngược lại thì sự lớn lên của cây mang đến cho đất những chất hữu cơ. Nó giúp cho đất tơi xốp, làm mềm đất, giữ ẩm và chống xói mòn. Bạn biết không, mặt đất đại diện cho những phẩm chất về sự ổn định, về nền tảng và sự khởi đầu. Mặt đất thật sự rất tuyệt vời. Nó tiếp nhận ánh sáng và nước để mà tạo ra một môi trường sống thoải mái và vô cùng sinh động bên dưới bề mặt. Quan trọng, nó dung chứa mọi loài mà không có sự phân biệt nào cả. Nó là bài học của sự dung chứa và sinh sôi. Ngoài ra thì mặt đất còn là bài học về sự kiên nhẫn và kiên định. Bạn biết không, giống như một cây xoài khổng lồ của ngày hôm nay, nó chỉ là một cái hạt nhỏ nằm ủ trong mặt đất của ngày hôm qua, nhưng nó biết rằng nó phải là một cây xoài khổng lồ, và nó đã rất kiên định với lập trường của mình. Nó tiếp nhận mọi nguồn nuôi dưỡng, ủ mình trong mặt đất và chờ ngày vươn lên. Cây xanh mang lời chúc phúc từ mặt đất. Hãy đặt chân trên đất, sống vui vẻ, an nhiên và nuôi dưỡng chính mình trong hiện tại. Đồng thời hãy nuôi dưỡng cho giấc mơ của bạn. Khi thời điểm đến, hãy dốc sức mà vươn lên. Một yếu tố quan trọng nữa trong sự sống của cây, đó chính là nước. Nước có trong cơ thể của chúng ta và nước cũng có trong cơ thể của cây. Từ mặt đất nó không thể hòa tan các chất dinh dưỡng được, mà nó cần đến nước để làm điều đó. Cây cần có nước, và dòng chảy của nước sẽ đưa các chất dinh dưỡng cần thiết từ gốc đi lên các bộ phận của cây. Hãy hình dung rằng trong cơ thể của chúng ta cũng như trong cơ thể của cây xanh, có một dòng sông đang chuyển động, và dòng nước tươi mát đang lưu chuyển bên trong và nuôi dưỡng đến từng tế bào cho chúng ta. Chúng ta biết rằng nước có phẩm chất tốt đẹp, nó không phân biệt, nó đối đãi với tất cả bằng tấm lòng bình đẳng. Nó giúp cho sự sống được duy trì,
thanh lọc và chuyển hóa chất dinh dưỡng thành năng lượng phục vụ cho các hoạt động sống. Nước tuôn chảy bên trong cây và nó mang lời chúc phúc của nước về một cuộc sống dung hòa với một trái tim thuần khiết trong sáng, có thể phản chiếu những điều rực rỡ tuyệt vời nhất trên quả đất này. Tiếp đến là sự hiện diện của một yếu tố khác giúp cây phát triển khỏe mạnh và cứng cáp hơn, đó chính là gió. Chúng ta biết rằng bản chất của gió là liên tục thổi và nó khiến cho cây phải chuyển động từ bên này sang bên kia. Nó tạo cho cây một sự áp lực rằng nếu như cây không đủ sức mạnh để trụ vững thì nó sẽ làm cây ngã gãy và chết đi. Chúng ta hay thấy rằng những loại cây trồng trong nhà mà không bị gió thổi thường xuyên, nó sẽ có xu hướng trở nên yếu ớt hơn, đúng không? Trong khi đó thì những cây gỗ có khả năng chịu được thử thách của sức gió mạnh, nó sẽ đứng sừng sững và không làm cho bạn phải lo lắng về nó. Chúng ta đón nhận những thử thách trong cuộc sống để trưởng thành, và một cái cây nó cũng phải trải qua giai đoạn như vậy. Cây đón nhận mọi cơn gió. Gió có lúc nó là thử thách của cây, nhưng cũng có lúc nó là bài hát của cây. Cây mang lời chúc phúc của gió về sự mở lòng đón nhận, tận hưởng, kiên cường và bền bỉ. Và giờ mình muốn nói đến rằng cây không đơn độc trên hành trình của mình, mà nó có những người bạn đồng hành trong tự nhiên. Từ những động vật bay trên trời đến những con vật nhỏ bé nhất nằm sâu dưới lòng đất. Đầu tiên chính là những con giun sẽ tạo ra những khoảng không ở trong đất. Nó làm cho đất tơi xốp hơn. Nhờ đó mà nước cũng sẽ được giữ lại tốt hơn và mang đến nhiều lợi ích cho cây. Thật ra có thể chúng ta không mấy thân thiện với loài giun, đúng không? Nhưng nó lại là một món quà hữu ích của đất mẹ và có một mối gắn kết thân thiện với những người nông dân. Còn đối với loài sâu thì chúng ta biết rồi, cây xanh nó vừa là nhà, vừa là nguồn lương thực của chúng. Bản chất của loài sâu nó là như vậy, và chúng ta có thể thấy những dấu vết của nó khi nhìn vào một cái cây bị thủng lá, úa vàng hoặc là bị gãy cành. Những con sâu á, nó không phải là một người bạn tích cực đối với cây xanh, đúng không? Nhưng nó cũng có những kẻ thù. Ví dụ như là con chim sâu, chúng bắt sâu cho cây, giúp cho cây khỏe mạnh trở lại. Và nếu như cây xanh có ký ức thì trong đó có lẽ sẽ là những tiếng chim hót gọi bầy, tiếng chim hót gọi bạn tình, hoặc là vào xây tổ. Cây xanh nó cũng chính là nhà của những đôi cánh tự do. Loài chim có thể đến, đậu lại và rời đi vào bất cứ lúc nào. Những đôi cánh thuộc về bầu trời và cây xanh tôn trọng điều đó. Sự tự do chính là một món quà và nó đã tạo nên cuộc sống này. Một con chim bị nhốt trong lòng, bạn có nghĩ rằng tiếng hót của nó sẽ hay hơn lúc nó đậu trên một cái cây, bên dưới là mặt đất còn bên trên là bầu trời không? Và cây cối cũng được chứng kiến những phép màu diễn ra trên chính nó, giống như quá trình lột xác của một con sâu phá kén để hóa thành bướm vậy. Trong sự im lặng của cây xanh, nó ghi nhận toàn bộ quá trình nỗ lực phi thường này, từ khi phép màu nó chỉ là một cái trứng nhỏ, rồi đã thành một con sâu bướm xấu xí, đến một ngày chúng ta nhìn thấy một cái kén nhỏ trên một cành cây. Trong sự thầm lặng, một sự chuyển đổi phi thường được diễn ra. Cuối cùng là kỳ tích xứng đáng nhất cho mọi sự nỗ lực, những cánh bướm rực rỡ vô cùng xinh đẹp, và chúng được tự do bay cao. Hành trình lột xác của loài bướm mang đến cho chúng ta rất nhiều nguồn cảm hứng, đúng không? Nó giống như một thông điệp, một thứ gì đó trong quá khứ đã cũ kỹ và cần phải mất đi, để cho những cơ hội, những điều tốt đẹp và những sự chuyển đổi mạnh mẽ hơn mà chúng ta gọi là phép màu được diễn ra thật sự. Khi chúng ta hiểu hơn về thiên nhiên, hiểu hơn về cây cối, chúng ta bắt đầu biết cách tôn trọng nó, yêu thương và biết ơn nó nhiều hơn. Chúng ta đứng như những hàng cây và cảm nhận được sự kết nối về vẻ đẹp và sự tĩnh lặng cùng với cây. Bạn biết là cây cối không chỉ mang đến cho chúng ta không khí sạch để thở, tạo ra nguồn thức ăn từ cây trái, mà nó còn ngăn chặn sự xói mòn. Chúng ta có cảnh đẹp để ngắm, có gỗ để xây nhà, và nhiều loại động vật khác cũng có chỗ trú ngụ, và cây cối thiên nhiên trở thành nhà của chúng. Giống như là cây xanh, nó bám rễ sâu vào mặt đất và vươn lên về phía ánh sáng mặt trời. Chúng ta cũng có những kết nối với đất mẹ, với thực tại. Chúng ta cho phép bản thân được yêu thương, được vươn lên một cách kiêu hãnh, đầy tự do với ánh mặt trời. Cây cối nuôi dưỡng chúng ta và nó cũng chữa lành cho chúng ta.
Có những thời điểm á, chúng ta mang tâm trạng mệt mỏi, chán nản, chúng ta tìm đến thiên nhiên. Bạn hãy thử mà tĩnh lặng với một gốc cây. Cây xanh nó sẽ hướng chúng ta quay trở lại nguồn, tiếp xúc với phần tự nhiên nhất từ bên trong. Cây xanh cũng dạy cho chúng ta một bài học về sức mạnh của sự im lặng. Một hành động đơn giản, giơ bàn tay và bạn ôm lấy một thân cây, nó có thể khiến cho chúng ta xúc động. Không ngôn từ nào có thể diễn tả được sự bình yên và chữa lành trong thời khắc đó. Mình có thể cảm tưởng như đó là một cái sự trở về và gặp lại những người anh em thân thiết với mình vậy. Cuối cùng thì việc làm vườn nó là một cách rất là hay để bạn có thể xả stress, vừa có thể kết nối với thiên nhiên, chăm sóc cây cỏ trong vườn, giúp cho tâm trí của bạn thư giãn. Bạn có thể trò chuyện bầu bạn với cây cối, trút bầu tâm sự với thiên nhiên. Trồng hoa, trồng cây, chạm vào mặt đất, nghe tiếng chim hót và cảm nhận sự ấm áp của mặt trời. Không có bất kỳ sự phù phiếm nào cả và nó rất đơn giản. Bạn dễ cảm thấy thoải mái, vui vẻ và yêu đời hơn rất nhiều. Nếu có thể, hãy lựa chọn để đến với thiên nhiên nhiều hơn, kết nối với cây cối, với thiên nhiên, chăm sóc cho cây cối, trân trọng nó, bảo vệ cho nó. Thiên nhiên, cây cối nó thật sự rất thông thái, nó dùng sự im lặng để mà cảm hóa con người. Và bằng cách nào đó chúng ta luôn có thể bày tỏ sự biết ơn với nó. Giống như là cất lên tiếng nói của bạn về bảo vệ môi trường, bảo vệ thiên nhiên. Đó cũng chính là bạn đang góp phần bảo vệ cho những kết nối về nguồn năng lượng tốt lành trên quả đất của chúng ta. Ok, mình cảm ơn mọi người đã xem hết đến cuối video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo nha. Bye bye.